Bà con và các bạn xem đài thân mến, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tây Ninh, dự báo đến năm 2030, tổng diện tích mía trên toàn tỉnh còn khoảng 20.000 hecta, sẽ giảm dần các nhà máy mía đường hoạt động không hiệu quả, nhưng vẫn đảm bảo đủ nguyên liệu phục vụ các nhà máy đang hoạt động. Ngành nông nghiệp Tây Ninh cũng khuyến cáo các nhà máy đường cần tiếp tục chia sẻ hỗ trợ người trồng mía Tây Ninh khi tham gia chuỗi giá trị ngành mía đường. Trước thực trạng đó, tập đoàn TTC Sugar đã thực hiện nhiều chương trình hành động chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật cho người trồng mía ở Tây Ninh và các vùng lân cận. Liên quan đến vấn đề nêu trên, trong chương trình hôm nay, chúng tôi giới thiệu phóng sự để cây mía đứng vững trên đồng. Bà con và các bạn cùng theo dõi. Tây Ninh is a province with a large area of sugarcane cultivation, which is evenly covered from the areas bordering the provinces of Kampong Spraring of Cambodia to the sugarcane regions of the province, such as Tân Biên, Tân Châu, and U Minh Châu districts, to the south of Châu Thành and Bến Cầu districts. This place was once known as the Kingdom of Sugarcane, with a cultivated area of over 27,000 hectares in the years 2012 to 2013. Sugarcane has been truly a key group in the local economic development, closely attached to many farmers, helping them to get rich and success from sugarcane. In recent years, Vietnam's sugar industry is facing many difficulties due to fierce competition between large sugar-producing countries in the region and the world. The difficulty of the sugar industry has seriously affected the cultivation of sugarcane production. And of course, many farmers who have long been closely attached to sugarcane are also affected in selecting plant varieties for their next crops, especially in the raw material areas of Thanh Thanh Công or TTC Sugar. The competition requires that sugarcane needs to stand firmly and have a status equal to that of other crops in terms of profitability and sustainability. To further strengthen the position of sugarcane and develop these material areas, the 2020 and 2021 group of TTC Sugar has implemented many action programs transferring scientific and technical advances to sugarcane growers in Tây Ninh province and surrounding areas. In particular, the cultivation process from selecting sugarcane varieties with high yield and high sugar content, sugarcane nursery technique with one cutting, measures to irrigate and fertilize sugarcane, apply mechanization in sugarcane cultivation immediately from the beginning of the season until the end of the harvest season, etc., have been deployed simultaneously in more than 10,000 hectares of sugarcane in the TTC Sugar material area. The use of microbiological fertilizer specialized for sugarcane is an important technical policy contributing to improving the nutritional quality of sugarcane during its development process. Root Booster, a finished product that Thanh Thanh Công Sugarcane Research and Application Center has researched and put into use by sprinkler irrigation method applied on young sugarcane, helps the root grow well, new branches sprout quickly. The stem of the plant is hard and healthy. The plants can be tolerant to drought, resistant to diseases. As for CCS Booster, if being sprayed as sugarcane at its ripened stage, it will inhibit the growth of sugarcane, increase sugar content, and proactively decide the harvest time. Thưa bà con, hôm nay chúng ta có một cái cuộc hội thảo. Thì thứ nhất là chúng ta sử dụng một cái máy phun thuốc cao áp mà cái tầm xa. Cái máy này là do Hàn Quốc sản xuất. Thì cái máy này nó sẽ phù hợp cho những cái cánh đồng mẫu lớn và những cái cơ sở hạ tầng đường xá tốt. Đây là một cái giải pháp mà phun phân bón lá cho cây mía, cũng như là phun cái chất mà tạo đường là CCS để tăng cái đường. Tại vì năm rồi chúng tôi thử nghiệm là những cái chất mà bổ sung thêm các cái khoáng vi lượng và kali vào giai đoạn cuối thì trữ đường tăng lên được 0,5. Thì đây chúng tôi đang đi cái giải pháp để tăng cái năng suất đường trên 1 hectare mía. Đó là cái máy phun cao áp nhập từ Hàn Quốc, và đặc biệt là chúng ta cũng có thể trong trường hợp mà có cái dịch cào vào thì chúng ta đã chủ động cái nguồn này để mà dập dịch nhanh chóng để tránh thiệt hại mùa màng cho bà con nông dân. Cái thứ hai là với những cái máy phun thuốc mà cho dưỡng lá cũng như là phun tăng trữ đường mà từ cái máy xới tay nhỏ. Đây là một cái thiết bị mà chúng tôi chế để cho bà con nông dân có cái diện tích nhỏ 1-2 hectare. Chúng ta làm, chúng ta không phải đầu tư một cái máy quá lớn, cũng như là
ai cũng có thể làm được với cái đầu tư khoảng chừng 15 tới 20 triệu đồng cho một cái máy, thì chúng ta vừa có thể phun thuốc, vừa có thể xới cỏ ở trong những cái diện tích nhỏ, và đặc biệt là vào mùa mưa vẫn làm được. Đó là cái thiết bị thứ hai. Cái thiết bị thứ ba là làm đất giới hạn. Thưa bà con, thì hiện nay làm đất giới hạn là một cái cách làm để mà chúng ta làm tiết kiệm những cái chi phí làm đất đại trà như trước đây. Chúng ta chỉ làm đất vào những cái hàng mía chúng ta trồng, còn các phần không trồng mía thì chúng ta để đất cứng để cho cái máy thu hoạch hoặc các cái máy cày vào mà nó không bị lún lầy, nó không phá vỡ kết cấu của đồng ruộng. Cái máy mà làm đất giới hạn thì nó có 3 cái công năng. Thứ nhất là có thể rải phân hữu cơ, phân NPK trên đó được, và chúng ta điều chỉnh cái lượng phân theo mong muốn của chúng ta. Cái công năng thứ hai là nó có cái dàn lưỡi xới, thì khi mà nó làm như vậy thì nó làm cho đất tơi xốp lên, để khi mà chúng ta đặt cái hoa mía xuống chúng ta trồng thì đất nó được kỹ lấp, mà gió nó không có thổi vào, để cho cây mía lên tốt hơn. The actual application of sprinkler spray to fertilize sugarcane in Tây Ninh, Bình Dương, Phan Rang, Ninh Hòa, and Cambodia shows that plants grow very strong, grow more branches. Those plants spray with CCS booster. Its commercial cane sugar or CCS increased by 0.5. It has been interested by sugarcane farmers and put into application right on their sugarcane fields. As for the nearly 1,000 hectare sugarcane field of Thanh Long Sugarcane Farm in Châu Thành District, TTC Sugar has cooperated with Inamco Company to provide long-range spraying machine to fertilize sugarcane. The long-range spraying machine is capable of spraying mid-shape quarter with a range of up to 120 to 150 meters. Within 1 hour, the machine can completely spray for a nearly 50 hectare sugarcane field. Through auto use at Thanh Long Farm, in just 50 minutes of technical manipulation, the long-range spraying machine has sprayed an amount of solution needed for more than 12 hectares. This device can also be used to easily spray pesticide to keep insects and pests such as locusts, grasshoppers, stem borers, etc. from destroying sugarcane. Đặc điểm lớn nhất của chiếc máy này đấy là tầm xa phun ạ. Thì tầm xa phun tối đa ở trong điều kiện lý tưởng không gió là 150 m. Nhưng khi di chuyển thì hiệu quả của tầm phun là 120 m. Chiếc máy này có lưu lượng phun là gần 400 lít trên 1 phút. Nếu như làm việc tại nông trường Thanh Long 1 này, chúng tôi đã thử nghiệm và tính toán. Thì thời gian làm từ 3 giờ sáng cho đến 9 giờ sáng thì có thể phun được 90 hectare. Thì đấy là những cái đặc điểm mà tôi cho rằng là sẽ đem lại cái hiệu quả vô cùng lớn đối với những vùng nguyên liệu mà có diện tích lớn. Theo tôi thì vài trăm hectare trở lên là phù hợp. Loại máy này là phù hợp với những loại cây trồng mà có luống rất nhỏ và trồng với rất là dày, cự ly dày giữa các gốc. Còn đối với những loại cây mà có luống đủ rộng, tầm từ khoảng 2 m trở lên đến 3 m, thì chúng tôi cũng có một cái loại máy khác, đó là những loại máy mà nhỏ và có thể tự hành, có người lái. Loại đó là sắp tới chúng tôi sẽ giới thiệu ra thị trường, mà nó có cái tên gọi là máy phun rẻ quạt. Bản chất của cái máy này thực ra là máy phun nước. Thế thì tất cả các loại chế phẩm sinh hóa mà các anh thấy được rằng mà chúng ta có thể pha ra và phun cùng với nước thì nó đều phun được, tất cả các loại. Đây là lần đầu tiên chúng tôi nhập khẩu về thử nghiệm, thì một trong những đất nước mà đi đầu trong là việc mà sản xuất cái dòng sản phẩm này, mà theo như tôi được biết thì đó là một đất nước mà duy nhất hiện nay cung cấp cái sản phẩm như cái máy EcoWise này, đó là Hàn Quốc. Thì chúng tôi cũng đã lựa chọn một nhà sản xuất là phù hợp nhất để chúng tôi tiến hành đưa sản phẩm về thị trường Việt Nam. Và vì là ban đầu chúng tôi tiến hành thử nghiệm, và sau khi mà một thời gian khi mà đúc rút kinh nghiệm, nhất định là chúng tôi sẽ tiến hành làm việc với nhà sản xuất để cải tiến các cái sản phẩm tương tự như thế này, để làm sao có những cái tính năng phù hợp và thậm chí kể cả giá cả đối với thị trường nông nghiệp ở Việt Nam. The mechanization of sugarcane has long been invested by TTC Sugar to reduce its dependence on increasingly scarce manual labor. So far, 90 to 100% of the large sugarcane areas
have been fully mechanized from soil preparation, planting, tending, and harvesting. The devices are designed and coordinated using applications of satellite navigation technology 4.0 or auto truck, sugarcane billet planter, tillage equipment, and 20-plex heavy disc harrow at stages such as field design, tillage, planting, harvesting of sugarcane, ensuring sugarcane fields with high accuracy and optimization. To further accompanying farmers, TTC Sugar has implemented many programs to support farmers to care for sugarcane until the 2020 and 2021 harvest season, gradually building an advanced modern sugarcane field to become a model of TTC Sugarcane Material Development Area. Bà con và các bạn xem đài thân mến, chương trình hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại bà con và các bạn trong các chương trình kỳ sau. Thân mến, chào tạm biệt.